Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh chiên được làm từ bột mì nè. Ngoài giòn, trong thì thơm, đậm đà. Có thể nướng và chiên đều ngon luôn á. Với tạo hình thì bắt mắt, không có cần phải khuôn luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nhé. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 300g bột mì đa dụng là tương đương 2 chén. 1 muỗng canh đường nha. Phần nước thì mình dùng là 150 cho đến 170 ml. Dầu ăn khoảng 2 muỗng canh. Thêm chút muối cho bánh nó ngon. Rồi bây giờ cho đường vô. Phần muối mình cũng cho vô luôn. Mình có dùng thêm bột nghệ để tạo cái lớp bột đẹp, còn không có thì bỏ qua. Thêm nước vô nha. Dầu ăn các bạn sẽ cho trước 1 muỗng canh. Khuấy sơ cái cho cái phần đường và muối nó tan sơ. Xong rồi thì mình hãy cho 2 chén bột mì đa dụng vô. Trộn đều, cho phần nước nó thấm đều hết vào trong phần bột để bột nó dễ nhồi. Sau khi mà trộn xong thì các bạn thấy nước nó phủ đều. Bây giờ mình dùng tay mình bóp mạnh để cho bột nó quyện thành khối. Thì bột nó sẽ mịn màng. Phần bột mình làm vậy là xong rồi nè. Mình chỉ cần nhồi sơ 2 phút. Rồi bây giờ sẽ đập bột vài lần cho nó mịn cái phần da. Thoa lên trên mặt bột một ít dầu ăn. Rồi đậy kín và mình chờ từ 15 cho đến 30 phút. Mình có một củ cà rốt nè, hành tím, nấm mèo ngâm nước trước cho nó nở mềm. Hành lá. Bên đây là bắp cải dài hay là bắp cải thảo nè, các bạn dùng khoảng 5 cái bẹ nha. Thịt thì mình dùng ở đây nửa chén thịt nạc xay. Bắp cải này thì mình thấy nó giòn và nó ngọt. Còn nếu mà các bạn không thích bắp cải thì mình dùng cái củ sắn bào sợi cũng ngon. Củ cà rốt thì cắt lát mỏng, xong rồi cái cắt sợi lại. Thì mình cắt sợi xong các bạn sẽ cắt lại hạt lựu cho nó đều đều nha, để chút nữa mình cho vào bánh phần nhân nó sẽ đều ngon. Hoặc là các bạn xay cũng được. Nấm mèo ở đây thì mình ngâm nước trước cho nó nở để mình xắt cho nó dễ, mình cũng băm hạt lựu. Hành tím cắt nhỏ để chút nữa mình phi thơm để xào nhân nha. Có hành tím hoặc là hành tây cũng được. Cũng cắt hành lá luôn, cắt cho nhỏ nhỏ ra để chút mình cho vào nhân xào. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn, phi thơm cái phần hành tím trước. Khi mà hành tím nó dậy mùi thì mình cho thịt vô mình xào. Nhớ là xào với lửa lớn cho thịt nó không có ra nước. Khi phần thịt nó săn thơm thì các bạn sẽ cho củ cải và bắp cải vô nha. Xào sơ qua thì nó xèo lại rồi cho nấm mèo vô luôn. Rồi đảo đều một cái rồi cái mình nêm gia vị. Mình sẽ nêm vào trong này 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào, thêm tiêu xay cho nó thơm nhân nha. Cuối cùng là hành lá. Rồi các bạn đảo đều cho gia vị nó thấm vô trong nhân. Mình không có cần phải xào cho nó chín đâu. Mình đảo đều một cái nữa là tắt bếp được rồi. Bánh chút mình còn chiên. Quay trở lại bột. Bây giờ thì mình thấy cái phần da nó mịn lắm rồi nè. Kéo ra nó có cái độ co giãn. Các bạn sẽ nhồi sơ để cho cái phần bột của mình nó mịn hơn chút. Thấy cái phần da nó mịn thì cái bánh ra nó mới đẹp ha. Rồi sẽ chia bột nè. Các bạn xe cho nó dài dài ra để mình dễ chia. Phủ thêm chút xíu bột mì lên trên mặt. Các bạn sẽ chia cái phần bột. Nếu mà thích bánh lớn hay nhỏ là mình chia nha. Mỗi một cái viên bột các bạn sẽ lật từ bên ngoài vào trong, tạo cái hình tròn và bên ngoài nó sẽ láng hơn. Và mình làm xong thì bây giờ cán bột luôn. Mình sẽ cán sơ qua một lần xong rồi cái hả gói nhân. Nhớ phủ thêm bột khô để cái miếng bột mình cán nó không có bị co lại. Nhân thì mình múc cho nó nhiều hơn chút nha. Khoảng 1,5 muỗng đi. Đây là trứng cút luộc nè. Các bạn cho vào giữa để cái bánh nó ngon hơn. Túm cái mép bột cho nó sát lại.
Vậy là xong rồi nè. Mình sẽ ship cái tay bèo ở bên ngoài ha. Ship từng cái mép vậy nè, bóp chặt tay là được. Mình sẽ ship từ từ từng cái mép bột để tạo cái viền cho bánh. Bánh quay dạt, một món bánh đơn giản mà không có cần khuôn. Làm xong hết, các bạn có thể thêm cái hoa văn lên trên cái mặt bột. Thì mình làm cây nhíp á, các bạn gấp từng cái mép vậy nè, theo cái đường xéo qua xéo lại để tạo thêm cái hoa văn cho nó đẹp mắt. Còn các bạn không thích thì mình bỏ qua cái bước này luôn nha. Bước đầu tiên thì mình sẽ chiên bánh, một chút nữa mình sẽ nướng sau nha. Bánh sau khi làm xong nè, làm xong hết thì các bạn có thể cất vào ngăn đông, khi nào chiên mình lấy ra chiên, hoặc là mình chiên ngay luôn cũng được. Dầu vừa sôi, để mức lửa trung bình. Các bạn sẽ lấy bánh rồi cái mình thả vô mình chiên. Nhớ là mình chiên lửa vừa thôi ha, đừng có chiên lửa áp quá, cái bột á nó sẽ bị nở lên bong bóng á, nhìn nó không có đẹp. Rồi để yên vậy, chiên thưa thôi, đừng có để cho nó dày quá, cho nó có cái không gian bánh nó nở. Cách tiếp theo là mình nướng bằng cái nồi chiên. Cho vào nướng lần đầu 180 độ C 15 phút. Quay trở lại cái nồi chiên thì các bạn thấy, mình thấy cái lớp bột nó hơi vàng thì trở bề cho nó chín đều. Nhớ là dầu phải ngập ha, thì cái bánh của mình nó mới giòn và cái màu nó mới đẹp, nó không có bị cháy ở bên dưới. Vớt lên để cho nó ráo dầu rồi cái mình chiên tiếp. Bánh sau khi chiên xong thì mình sẽ xếp nó qua nè, để ráo dầu thì ăn nó không có bị ngán. Nếu mà thích giòn hơn có thể chiên cho cái bánh của mình nó vàng nhiều hơn chút. Cái viền thì nó giòn rụm, ở giữa thì nó có độ xốp. Phần nhân ở bên trong rất là ngon luôn ha. Bánh nhìn hấp dẫn nè, thay vì mình làm cái kiểu bánh xếp bình thường, thêm chút hoa văn lên nhìn nó cũng bắt mắt hơn. Bánh giòn rụm và có cái màu sắc cũng đẹp nữa, vàng ươm mà. Ăn bánh chiên thì nó sẽ hơi có dầu một chút, nhưng mà cái độ giòn nó sẽ xốp hơn so với bánh nướng. Bánh nướng sau khi mình nướng một lần ở cái mặt trên, bây giờ trở bề mình nướng thêm cái mặt dưới nữa nha. 180 độ C 10 phút nữa. Sau kết thúc 2 lần nướng là 25 phút hai mặt. Nếu các bạn nướng lò thì mình nướng luôn 25 phút, lửa trên lửa dưới 180 độ C là bánh nó chín vừa luôn. Giòn rụm mà. Bánh chiên thì nó có hơi dậu một chút, nhưng mà mình thấy nó sẽ không có bị khô như bánh nướng. Giòn và đậm đà. Bên trong thì nó xốp xốp. Ngon lắm các bạn. Còn bánh nướng thì nó không có dầu. Nó giòn nhưng mà giòn hơi khô một chút ha. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với hai kiểu bánh xếp đơn giản này. Đừng quên đăng ký kênh nếu chưa đăng ký, ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.